Có bao giờ bạn rơi vào tình huống giống như Huy, một chàng trai 27 tuổi ở Hà Nội? Buổi sáng, cậu đặt đồng hồ báo thức từ 6 giờ để dậy tập thể dục. Nhưng đến lúc chuông reo, Huy lại tắt đi, kéo chăn trùm kín đầu và tự nhủ mình sẽ bắt đầu từ mai. Buổi tối, cậu từng mơ ước sẽ dành thời gian đọc sách, viết blog về hành trình phát triển bản thân. Nhưng rồi khi tan làm, ăn cơm xong, Huy lại ngồi lướt điện thoại cả tiếng, rồi mở TV xem phim cho đến khuya. Cuối ngày, Huy thấy mình mệt mỏi, hụt hẫng vì chẳng tiến thêm được bước nào gần hơn với ước mơ. Bạn có nhận ra mình đâu đó trong câu chuyện của Huy không? Những giấc mơ viết sách, học thêm kỹ năng, rèn luyện sức khỏe luôn hiện diện trong đầu, nhưng năng lượng và sự kỷ luật bản thân thì dường như biến mất. Thay vì hành động, chúng ta lại chọn việc dễ dàng hơn, lướt mạng xã hội, xem phim, ngủ nướng. Và rồi ngày này qua ngày khác, chúng ta tự nhủ ngày mai mình sẽ bắt đầu. Nhưng thật tiếc, ngày mai đó thường không bao giờ đến. Nếu bạn cũng đang trong vòng lặp đó, thì video hôm nay trên kênh Tài Vận 68 sẽ giúp bạn thoát ra. Đây không chỉ là câu chuyện của riêng Huy, mà cũng là hành trình của hàng ngàn người đang muốn phát triển bản thân nhưng luôn cảm thấy thiếu động lực. Hãy để tôi kể cho bạn nghe chi tiết hơn về cuộc sống của Huy. Huy làm nhân viên văn phòng trong một công ty truyền thông. Công việc 8 tiếng mỗi ngày khiến cậu khá bận rộn, nhưng thực tế, Huy biết rằng mình vẫn có những khoảng thời gian trống. Vấn đề không phải là thiếu thời gian, mà là thiếu sự kỷ luật bản thân để sử dụng nó đúng cách. Mỗi khi đi làm về, Huy thường định bụng sẽ mở laptop ra để học thêm kỹ năng thiết kế đồ họa, một lĩnh vực mà cậu tin rằng có thể giúp cậu phát triển bản thân và mở ra nhiều cơ hội mới. Nhưng rồi, khi ngồi xuống bàn làm việc, tiếng thông báo điện thoại lại reo lên. Một tin nhắn, một video ngắn, một dòng trạng thái mới của bạn bè, tất cả cuốn cậu đi, và khi ngẩng lên thì đã 11 giờ đêm. Học tập thì chưa bắt đầu, ước mơ thì vẫn ở đó, còn cậu thì lại thấy thất vọng về chính mình. Điều thú vị là Huy không hề lười biếng. Ngược lại, cậu là người có nhiều hoài bão. Cậu muốn viết một cuốn sách nhỏ về trải nghiệm tuổi trẻ, muốn có thân hình khỏe mạnh để tự tin hơn, muốn tiết kiệm tiền để sau này khởi nghiệp. Nhưng mỗi lần nghĩ đến, những mục tiêu ấy lại quá to lớn, quá xa vời. Và bộ não của Huy ngay lập tức mách bảo, việc này khó lắm để mai tính. Có phải bạn cũng từng trải qua điều này? Bạn muốn tiết kiệm tiền, nhưng nghĩ đến việc cắt giảm chi tiêu trong nhiều tháng liền khiến bạn chùn bước. Bạn muốn rèn luyện sức khỏe, nhưng hình dung cảnh phải chạy bộ mỗi ngày 5 km làm bạn thấy nản. Hay bạn muốn bắt đầu đọc sách, nhưng ý nghĩ phải đọc hết 300 trang dày đặc chữ khiến bạn gấp lại ngay từ đầu. Và đây chính là lúc chúng ta cần hiểu, vấn đề không phải do bạn thiếu động lực, mà do bộ não của bạn luôn có xu hướng tránh khó khăn và tìm kiếm sự thoải mái. Khi một việc nào đó quá to lớn, não sẽ đánh lừa bạn chọn việc dễ hơn. Nhưng tin vui là, bạn hoàn toàn có thể thay đổi điều này. Và sự thay đổi ấy bắt đầu từ 3 bước đơn giản mà Huy đã áp dụng để dần thoát khỏi vòng luẩn quẩn trì hoãn. 1. Chia nhỏ mọi việc thành hành động siêu nhỏ. Một buổi tối, thay vì ôm lấy ý nghĩ phải học cả khóa thiết kế, Huy chỉ tự nhủ mình sẽ mở máy tính và học đúng một bài ngắn, khoảng 10 phút thôi. Ngạc nhiên thay, sau 10 phút đó, cậu thấy mình muốn tiếp tục học thêm. Chỉ một hành động nhỏ đã mở ra cả buổi học hiệu quả. Tương tự, khi muốn tập thể dục, Huy không ép mình phải chạy 5 km ngay. Cậu bắt đầu bằng việc đi bộ quanh công viên 10 phút sau bữa tối. Ban đầu có vẻ nhỏ bé, nhưng sau vài tuần, cậu đã hình thành thói quen vận động, từ đi bộ chuyển sang chạy nhẹ, rồi nâng dần mức độ. Bạn thấy không, khi mục tiêu quá lớn, chúng ta dễ bỏ cuộc. Nhưng khi chia nhỏ thành hành động đơn giản, bộ não sẽ chấp nhận và cho phép bạn bắt đầu. Đây chính là cách rèn luyện kỷ luật bản thân từ những điều nhỏ nhặt nhất để bạn tiến gần hơn đến mục tiêu phát triển bản thân. 2. Tạo ra những thói quen đơn giản. Một buổi sáng, Huy quyết định đặt đôi giày thể thao ngay cạnh giường. Khi chuông báo thức kêu, việc đầu tiên cậu nhìn thấy là đôi giày. Cậu chỉ cần xỏ giày vào đi ra ngoài, và thế là thói quen tập luyện bắt đầu. Huy cũng để một cuốn sổ nhỏ ngay trên bàn làm việc, nơi cậu sẽ viết vài dòng nhật ký ngắn về điều mình học được mỗi ngày. Ban đầu chỉ là 2 đến 3 câu, nhưng dần dần, Huy nhận ra mình đã viết được vài trang, và ý tưởng cho cuốn sách tương lai cũng từ đó mà ra. Điểm mấu chốt ở đây là đừng phụ thuộc vào ý chí vì ý chí dễ cạn kiệt. Hãy tạo ra môi trường và thói quen để tự động hóa hành động. Mỗi thói quen đơn giản sẽ trở thành một viên gạch xây dựng nên sự kỷ luật bản thân và từng bước đẩy bạn tiến xa hơn trong hành trình phát triển bản thân. 3. Quy tắc 2 phút. Có những hôm Huy rất mệt, chẳng muốn làm gì cả. Nhưng thay vì bỏ qua hoàn toàn, cậu áp dụng quy tắc 2 phút, mình chỉ cần học đúng 2 phút thôi, hoặc viết đúng một câu thôi. Và bạn biết không, 90% thời gian, sau 2 phút đó, Huy lại tiếp tục thêm 10, 20 phút nữa. Chính việc bắt đầu đã tạo ra đà để đi tiếp. Huy còn tự thưởng cho bản thân bằng những niềm vui nhỏ, nghe một bản nhạc yêu thích sau khi học xong, hoặc cho phép mình nghỉ 5 phút thư giãn. Những phần thưởng nho nhỏ giúp hành động trở nên dễ chịu và khiến não bộ liên kết việc rèn kỷ luật bản thân với cảm giác tích cực.
Ngày hôm nay, bạn có thể chọn bắt đầu giống như Huy. Bạn không cần viết cả cuốn sách, hãy viết một câu. Bạn không cần chạy 5 km, hãy đi bộ 5 phút. Bạn không cần đọc hết cuốn sách 300 trang, hãy đọc đúng một trang. Mỗi hành động nhỏ là một bước tiến vững chắc trong hành trình phát triển bản thân. Và khi bạn lặp lại những bước nhỏ đó đủ lâu, chúng sẽ biến thành sức mạnh khổng lồ để thay đổi cuộc đời bạn. Bạn thấy đấy, những người bạn ngưỡng mộ ngoài kia, họ cũng từng bắt đầu từ những hành động rất nhỏ. Họ cũng từng lười biếng, từng thất bại, từng trì hoãn. Nhưng điểm khác biệt là họ đã chọn bắt đầu, chọn rèn luyện sự kỷ luật bản thân mỗi ngày. Vậy nên, câu hỏi là bạn sẽ chọn hành động nào ngay hôm nay? Bạn sẽ viết một câu, tập một động tác hay đọc một trang sách? Dù là gì đi nữa, hãy làm ngay bây giờ. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện của Huy gần gũi và truyền cảm hứng, hãy ủng hộ kênh Tài vận 68 để cùng nhau đi xa hơn trên hành trình phát triển bản thân. Mỗi lượt theo dõi, mỗi bình luận của bạn sẽ là động lực để chúng tôi mang đến nhiều nội dung giá trị hơn nữa. Hãy nhớ bạn không cần phải hoàn hảo, bạn chỉ cần bắt đầu và kiên trì. Ước mơ của bạn vẫn đang chờ đợi, và chỉ cần hôm nay bạn thắp lên một ngọn lửa nhỏ, ngày mai nó sẽ trở thành ngọn lửa lớn soi sáng cả con đường phát triển bản thân của bạn.